Ba rọi chiên giòn, đây là công thức bất bại của mình. Với cách làm đơn giản nhưng cho ra thành phẩm là miếng ba rọi giòn tan này, bì thì nổ giòn đều, không bị dai cứng. Ăn kèm cùng với một chén sốt chấm chua ngọt kiểu Thái nữa thì là hết ý luôn nè. Mọi người cùng theo dõi cách làm của mình nha. Ba rọi mua về mình sẽ sơ chế sạch sẽ, sau đó luộc với một chút hành cho thơm nè, thêm một chút muối nữa, luộc trong khoảng 15 phút. Sau khi luộc thịt xong khoảng 15 phút thì giờ mình sẽ vớt ra, rửa lại để cho thịt được nguội bớt nè, rồi mình mới tiến hành cắt nha. Mọi người lưu ý là thịt mình sẽ cắt vừa miếng nha, không mỏng quá cũng không dày quá, vì mỏng quá khi chiên lên thịt sẽ bị khô. Mình sẽ vừa cắt và vừa xếp vô cái khay nướng để một hồi nữa mình sẽ mang đi sấy nè, và chú ý là cái phần bì phải được lộ ra ngoài nha. Và đây sẽ là cái bước quan trọng quyết định cái phần bì của mình có nở đều và giòn xốp không nè. Mình sẽ dùng nồi chiên không dầu và sấy với nhiệt độ là từ 80 độ đến 100 độ trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Nếu dùng lò nướng thì mọi người sẽ chọn chế độ nướng đối lưu nha, và cũng set nhiệt độ như vậy. Nếu không có nồi chiên không dầu thì mình sẽ phơi nắng trong khoảng 2 đến 3 tiếng cho đến khi cái phần da hơi khô lại. Đây là cái phần da heo của mình sau khi sấy xong nè. Giờ mình sẽ mang đi chiên ngập dầu nha. Mình chiên cho đến khi cái phần da heo được nổ giòn đều thì mình sẽ vớt ra. Món này mình chiên nhanh lắm mọi người, bỏ vô trong chảo dầu khoảng 3 đến 4 phút thì bì heo đã bắt đầu nổ lên rồi nè. Nếu mọi người có thắc mắc là cái này có bắn không thì mình xin trả lời là có bắn nha, nhưng mà bắn một cách nhẹ nhàng, bắn chấp nhận được chứ không có bắn cao bắn xa nha. Cho mọi người coi này, đó, cái khu vực xung quanh mình chiên này nó cũng có bắn một chút xíu đó, nhưng mà ít thôi chứ không có nhiều. Hôm nay mình sẽ chọn làm nước chấm kiểu Thái, chua chua ngọt ngọt để ăn kèm cùng với ba rọi chiên giòn nè. Và công thức thì mình sẽ để trên màn hình để cho mọi người tham khảo ha. Đây là thành phẩm của mình nè mọi người. Bì heo nổ đều, giòn tan.
Vì thời gian sấy hơi lâu nên mọi người có thể sấy nhiều cùng một lúc ha. Sau đó mình cất trong ngăn đá tủ lạnh, khi nào muốn ăn thì mình mang ra chiên nè. Vì món này hơi nhiều dầu mỡ nên mình sẽ ăn với thật là nhiều rau này, thêm chút đồ chua và thơm để cân bằng lại vị ha. Chấm với một chén nước mắm chua chua ngọt ngọt, ngon lắm, mọi người thử nha. Rồi ăn cái món này là tay của mình phải thật là sạch nha. Rồi bây giờ mình ăn miếng xà lách, rau thơm, leo này, chút đồ chua nha. Này cho anh ha. Đó, anh ăn thử coi. Cheers nước mơ. Mơ ăn với lại uống với lại đồ ăn ăn đồ ăn Việt Nam. Cái này là vừa mix Việt với Thái luôn hả? Heo là heo với mắm là kiểu của Thái đúng không? Còn ăn cùng với bánh tráng cuốn cho nó đỡ ngán. Cô già thì rất là thích ăn cuốn với bánh tráng. Hơi xấu, hơi dày nhưng mà nó không có bị bể. Quen một số nha. Nghe là được bữa trưa yên bữa trưa gì bữa trưa yên lặng hả? Chưa hiếm có hai vợ chồng nhà mà con đi học. Ba. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.